mô hình nuôi lương mới. Mến chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình. Và mình cũng chia sẻ với các bạn như thế này. Bên cạnh các bạn xem đó thì các bạn nhớ đăng ký kênh để mình có động lực mình làm tiếp những cái video mới nữa các bạn. Thì trong ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn là vấn đề nuôi lương sinh sản, mà cái nguồn lương bố mẹ chính là nguồn lương đồng đó các bạn. Thì có một số bạn hỏi mình đó là nuôi lương sinh sản như vậy thì lấy cái nguồn từ đâu. Cái thứ hai nữa là khi nào cái con lương sinh sản nó mới bắt đầu đẻ. Thì để trả lời hai cái vấn đề này đó thì mình cũng chia sẻ thêm cái phần là làm cái chậu để mà mình nuôi lương sinh sản. Quy cách như thế nào thì các bạn đã có xem những cái video trước đó, mình cũng đã chia sẻ với các bạn rồi. Tuy nhiên hôm nay thì chỉ nói lại thôi, rồi sau đó mình trả lời hai cái ý mà mình mới vừa nêu nãy cho các bạn. Cái thứ nhất là vấn đề cái chậu thì các bạn nên mua loại C12 ha các bạn. Có một số bạn thì mua C13. C13 thì nó hơi lớn các bạn ơi. Nó lớn thì cái thứ nhất là các bạn bỏ đất vào nó nhiều. Cái thứ hai nữa là ginh lên ginh xuống rất là khó khăn. Có nghĩa là mình di chuyển á, rất là khó khăn. Cho nên các bạn nên tìm khoảng C12 hoặc C11 là được. Rồi các bạn khoét lỗ như thế này. Thì so với cái chậu này mình khoét hơi nhiều lỗ ha. Còn nếu như các bạn nuôi mà không bùn á, có nghĩa là mình nuôi chỉ có đất ở trong bùn này, trong chậu này thôi, ở cái nền của cái hồ á, hồ lương á là không bùn á, thì các bạn khoét ít thôi, nó vẫn kiếm đường nó chui vô hết trơn các bạn. Còn mình thì mình khoét nhiều, lý do là mình sợ nó không có đường vô lúc đầu ha. Nhưng mà sau này các bạn biết là con lương nó rất là hay. Khi mà các bạn yêu cầu cái chậu này mà có đất có lỗ thì nó tìm mọi cách để nó đi vào trong đây ha. Rồi một cái nữa thì khi các bạn mà sử dụng cái ống á, ống này ống 114 ha các bạn, và các bạn nên lưu ý rằng là cái cây mà mình dùng để mình xỏ ngang này nè ha các bạn, và cây mà xỏ ngang để mà mình giữ cho cái chậu cái ống nước này nó vững đứng á ha, là cây này phải chắc ha các bạn. Vừa rồi mình có chia sẻ các bạn là sử dụng cái cây hơi ngắn, nhưng mà do các bạn là thấy hơi ngắn thì các bạn để vào trong cái chậu này thì nó hụt ha. Cho nên các bạn sử dụng cái cây này dài một tí ha, và cây này phải chắc chắn để khi mà con lương nó vào nó quậy là không bị gãy các bạn. Thật sự là nó quậy rất là mạnh nha các bạn. Thậm chí là cái ống của mình dựng đứng như thế này ha, mà nó quậy xong là nó nghiêng vậy, thậm chí nó lật ngược lại luôn. Nó quậy mạnh như thế đó. Và cái cây này nếu yếu là nó gãy luôn đó các bạn. Mà khi nó gãy thì dĩ nhiên cái ống này nó phải sụp xuống rồi con lương nó sẽ quảng hồn, nó chạy ra, nó không làm ổ nữa. Như vậy thì mình nói với các bạn là như thế này, là những cái cây này mà mình phải lưu ý là cây này phải chắc chắn. Nó thì vừa thôi, các bạn khoan lỗ này có thể là lỗ 8 hoặc lỗ 10 cũng được, hoặc là lỗ 6 tùy các bạn. Nếu mà các bạn thấy mình có tiền nữa thì mình mua cái loại sắt 4 ha, sắt 4 là mình cắt khúc rồi mình đút vào đây là rất là an toàn ha, và nó vững hơn. Thì đó là hai trường hợp để mình nói lại vấn đề chỗ cái chậu ha, và cái ống để mà mình để vào cho lương nó đẻ. Trở lại vấn đề là cái chỗ mình chia sẻ với các bạn đó, cái nguồn lương sinh sản là lương bố mẹ đó, thì là mình sẽ lấy từ đâu. Thì các bạn biết là cái nguồn lương sinh sản có hai cái nguồn chính. Cái thứ nhất là từ trước đến nay thì các bạn biết người ta thường là người ta nuôi lương sinh sản bằng lương nhân tạo, có nghĩa là nuôi lương nhân tạo rồi tới khoảng 8 tháng 9 tháng gì đó. Có một số người ta lấy 6 tháng thôi các bạn đó, nhưng mà mình thấy nếu mà các bạn muốn nuôi thì các bạn nuôi khoảng 7 tháng 8 tháng hãy lấy, thì nó sẽ dày dặn hơn và nó có trứng nhiều hơn. Đó là cái nguồn lương nhân tạo để mà làm lương bố mẹ. Thì có một số người ta sẽ làm như thế này, là con lương lúc mua về là lương nhân tạo hay các bạn, bán nhân tạo đó,
Mua về thì người ta nuôi bằng bùn ha các bạn, nuôi bằng bùn, nuôi khoảng 6 tháng 7 tháng bắt đầu người ta mới vớt lên và người ta lấy cái nguồn lương đó làm lương bố mẹ. Như vậy thì con lương này nó đã sống ở cái môi trường là bùn rồi, cho nên nó thích nghi với môi trường bùn và nó sẽ có trứng trong cái thời gian mà các bạn nuôi, từ khi nuôi cho đến 6-7 tháng. Lúc bấy giờ thì lương này các bạn đem về các bạn nuôi là lương sinh sản rất là tốt, rất là tốt. Còn nếu các bạn có công nữa thì các bạn nuôi ên, nó tự nuôi và mình tự tạo ra cái nguồn lương sinh sản ên. Đấy các bạn. Một cái nữa đó là vấn đề thứ hai nữa là vấn đề chỗ con lương đồng mà các bạn đem làm lương bố mẹ. Thì các bạn biết là khi mà mình muốn nuôi lương sinh sản thì các bạn phải nhìn được con lương đó nó có trứng hay chưa. Đấy là một điều rất là quan trọng. Còn nếu như nó chưa có trứng thì các bạn phải làm sao nuôi một thời gian nữa để cho lương nó có trứng, rồi các bạn mới là nuôi lương sinh sản được. Thông thường thì con lương đồng đó, mình cũng chia sẻ các bạn luôn, nếu nuôi bùn thì con lương sinh sản nó có trứng trong bụng nó sẵn luôn nha các bạn. Như vậy thì từ khi mà nhỏ, từ khi bằng ngón tay út thôi cho đến con lương dưới 200g, nếu dưới 200g là con lương là lương cái. Mình cũng chia sẻ rồi, trong cái con lương từ khi sinh ra cho đến khi mà con lương dưới 200g là con lương cái. Thường là cái bản thân của con lương là lưỡng tính, các bạn phải lưu ý cái chỗ này. Chính vậy thì mình cũng có chia sẻ với một số bạn đó, mình nói là khi mà các bạn thả hai con lương có thể bằng nhau, khi mà nó vào trong một cái bụng lương đó thì nó sẽ thích nghi một cái là có một con nó sẽ biến thành lương đực và một con kia nó sẽ biến thành lương cái, để nó tạo môi trường là trong đó có đực và có cái, và nó sẽ hình thành nên là cái bọt để mà nó đẻ. Đó, mình có chia sẻ với các bạn vậy. Nhưng mà thông thường thì có một số người chăn nuôi lớn thì họ nói như thế này, thả thì phải có lương bự lương nhỏ. Đó, thì tôi cũng đồng tình với các bạn, nên thả có lương lớn lương nhỏ. Để làm gì? Để những cái mà nó không cần phải đòi hỏi phải thích nghi nữa, mà nó có sẵn rồi, có đực có cái rồi, thì nó sẽ tạo nên cái mà ổ nó đẻ ngay. Còn mình nuôi mà hai con bằng nhau thì có thể nó sẽ đòi hỏi với thời gian thích nghi để nó chuyển giới. Đó, thành một con nào đó thành lương đực, một con nào đó thành lương cái, thì nó rất là đợi thời gian nữa. Chính vậy thì có một số bạn nói là phải thả có lương lớn lương nhỏ, thì tôi cũng đồng tình rất là cao. Các bạn cũng nên là như vậy để không cần nó phải biến đổi nha các bạn. Đó, như vậy thì cái nguồn lương đồng thì các bạn biết nuôi bùn thì nó có trứng là chắc ăn, bảo đảm với các bạn vậy. Đó thì rồi mình nuôi như thế nào để mà cho cái thời gian nó sinh sản. Thì có một số bạn hỏi mình là vấn đề lương sinh sản thì mình phải làm như thế nào để nó sinh sản, có nghĩa là mình nuôi như thế nào để sinh sản được. Thì cũng có nhiều cái clip mà chia sẻ trên mạng, các bạn cũng đã xem rồi, tôi cũng công nhận các bạn đã xem. Nhưng mà có khi có một số bạn thì cũng nói không rõ, cũng chia sẻ còn mập mờ, cho nên thì hôm nay mình cũng chia sẻ luôn, và cũng mong rằng được sự đồng tình của các bạn, rồi để mình có động lực mình làm thêm những cái video mới hơn nữa. Thì đối với cái lương sinh sản thì có nhiều cách nha các bạn. Nếu như một trường hợp nào đó mà các bạn thả con lương sinh sản vào trong cái bồn mà mình thấy rằng là thời gian lâu quá rồi nó chưa đẻ, thì nó đang có vấn đề đó các bạn. Vấn đề thứ nhất là cái nguồn lương của mình đầu tiên đó có thể là con lương nó chưa có trứng. Đấy. Mà nếu như con lương mà mình thả vào để nuôi lương sinh sản mà chưa trứng thì nó phải đợi thời gian. Có nghĩa là đợi thời gian nó hình thành trứng, đúng không các bạn? Rồi nó mới tạo được cái trứng già, rồi xong nó mới đẻ. Như vậy thì khi mà các bạn thả con lương sinh sản, lương bố mẹ đó, mà vào trong cái chậu để sinh sản mà cho nó đẻ, thì đối với con lương có trứng rồi thì nó rất là mau. Nhưng mà con lương chưa trứng thì nó phải đợi thời gian. Đợi thời gian nó hình thành trứng, rồi nó trứng nó già, xong nó mới bắt cặp, nó mới đẻ. Đó. Thì có một số bạn nói là tại sao mình thả cũng hơi lâu rồi nhưng mà chưa đẻ, thì các bạn còn nên lưu ý chỗ đó.
Cái thứ hai nữa là khi các bạn thả con lươn sinh sản ở một cái môi trường dày hay là thưa, ví dụ như ở đây theo một số kinh nghiệm của một số người nuôi lớn trước đó, thì người ta nói rằng là đối với lươn sinh sản 1 mét vuông các bạn chỉ thả được từ 10 đến 12 con. Thì 5 mét vuông các bạn thả tối đa là 60 con. Thì mình có thả một cái bồn ở trước đó là 60 con các bạn. Là của mình thì tương đương khoảng 5 mét vuông, 5-6 mét vuông, mình thả 60 con. Đấy, thì mình nói với các bạn như thế, thì 60 con này nó cũng nặng lắm, tại vì mình thả lươn hơi to, nó dưới 200 gram. Cho nên thì có một số bạn thì thả như vậy thì các bạn thấy nó cũng vừa. Nếu mà 1 mét vuông là từ 10 đến 12 con thì vừa. Thả dày hơn nữa thì sao? Mình cũng chia sẻ các bạn luôn. Nếu thả dày hơn nữa thì cái lớp dưới của cái hồ của mình á là phải có đất. Tại sao vậy các bạn? Nếu như các bạn thả cái lớp dưới mà, xin lỗi, thả dày đó, mà cái lớp dưới mà không có đất, như vậy thì có phải là nó giành với nhau để nó đi vào trong cái chậu này không các bạn? Mà khi nó giành với nhau mà đi vô chậu này mà số lượng không phải là 2 con mà số lượng là 4 con hay là 3 con thì nó sẽ xảy ra vấn đề gì các bạn? Nó sẽ cắn nhau đúng không? Và nó giành cái chỗ, giành một cái vị thế của nó nằm trong cái chậu này. Như vậy thì các bạn thấy rằng là nếu mà mình thả dày quá mà cái lớp phía dưới của cái bồn của mình mà không đất thì nó sẽ giành nhau trong cái chậu này. Còn dưới cái bồn mình có đất thì không sao. Với một lý do là bây giờ nếu mà vô trong đây là đấu người ta không thắng nữa thì nó đi ra ngoài nó ở. Nó ở ngoài nó đợi. Khi nào con cái này đẻ xong rồi là cái này bị cắn chạy ra ngoài thì cái con cái khác đi vô đẻ nữa. Đấy. Thì mình nói nôm na như thế thì các bạn cũng hiểu rồi. Cho nên mình nói là nếu mà các bạn thả dày quá thì cái lớp phía dưới của cái bồn của các bạn là phải có đất nha. Để những cái con nào mà nó không thắng được người ta nó sẽ đi ra ngoài, nó ở ngoài. Ở ngoài nó vẫn sinh sống được. Còn nếu mà cái lớp phía dưới mà các bạn không đất thì các bạn phải thả tầm vừa phải. Tất nhiên là bạn tính làm sao 1 mét vuông mà các bạn thả 12 con. Tất nhiên là cái bồn, cái chậu này là các bạn phải tính nữa. Nhưng không nhất thiết là cái bồn vậy là phải 2 con. Không nhất thiết nha các bạn. Nhưng ở đây 1 mét vuông mà các bạn sắp xung quanh của cái bồn của bạn á, sắp xung quanh hết. Sắp sát nhau luôn cũng được, hoặc là cách nhau 1 tấc cũng được. Miễn sao mà các bạn sắp đều hết trơn xong thì các bạn thả cứ 1 mét vuông 12 con là nó rất là vừa. Rất là vừa. Và nó sẽ thời gian mà con lươn nó đẻ nó còn phụ thuộc vào rất là nhiều yếu tố. Mình nói là con lươn đó có trứng hay không, trứng nó đã già chưa, nó tới lứa đẻ chưa. Cái thứ hai nữa là các bạn là thả cái nguồn lương là nguồn lương giống là nguồn lương gì. Có khi là nguồn lương nhân tạo, bán nhân tạo, hoặc là nguồn lương đồng. Thì cái thời gian của nó đẻ và thời gian sinh sản nó rất là khác nhau. Có một số bạn nói là cái nguồn lương đồng là nó đẻ theo mùa. Nhưng mà mình cho rằng là đúng ở những cái ngày xưa thôi các bạn. Nhưng ngày hôm nay con người tiến bộ và tất cả những cái khoa học kỹ thuật nó tiến bộ thì con lương đồng nó vẫn đẻ suốt năm. Hay các bạn, nó vẫn đẻ suốt năm. Đó là do con người, tạo làm sao được cái môi trường cho nó đẻ thì đó là vấn đề rất là quan trọng. Còn lương nhân tạo thì mình cũng không có nghiên cứu nhiều. Nhưng mà mình cũng biết rằng là nếu mà các bạn cho đẻ nó cũng vẫn đẻ bình thường, nó vẫn đẻ giống như là con lương đồng vậy. Và nó đẻ nhiều hơn là với một cái lý do là gì? Là cái con lương đó là các bạn phải nuôi đất thì nó đẻ. Có nghĩa là mình phải nuôi đất xong rồi mình mới đem về nuôi lương sinh sản. Đó, thì có một số cái trang trại lớn thì thường người ta sẽ nuôi đất trước rồi xong người ta mới nuôi sinh sản sau. Còn một số bạn thì có thể là các bạn thả luôn cũng được, không sao hết nha. Các bạn là mua lương nhân tạo từ người ta nuôi không bùn đó, đem lại các bạn thả luôn cũng không sao hết.
Nhưng thời gian đẻ của nó thì sao các bạn? Nó sẽ kéo dài ra hơn so với các bạn nuôi từ cái nguồn mà người ta nuôi đất sẵn. Thì đó là một số ý mình chia sẻ với các bạn vậy. Mong rằng được sự đồng tình của các bạn, rồi nhớ like và ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.